Thần đồng cơ khí đến rồi đây. Từ một chiếc xe điện cũ nát đã được độ tinh xảo thành một siêu xe thể thao. Một màn lột xác ngoạn mục như thế này chắc chắn sẽ khiến bạn phải kinh ngạc. Chỉ trong một video sẽ dẫn dắt bạn chiêm ngưỡng một bữa tiệc cơ khí thực thụ. Bắt đầu thôi. Đầu tiên, tháo rời hoàn toàn chiếc xe điện đã trải qua bao sương gió này. Đây là thao tác chuyên nghiệp, vui lòng không tự làm theo với xe nhà. Đo đạc kỹ kích thước cột A để chế tạo một bộ bản lề mới, biến kiểu cửa mở ngang tầm thường thành cửa cắt kéo sang chảnh. Cái này đúng là chém sắt như chém bùn. Bạn có biết đây là thiết bị gia công gì không? Khởi động máy chấn thủy lực, uốn các linh kiện đã cắt thành cấu trúc mong muốn. Sử dụng máy tiện để gia công ống lót cho bản lề. Sau 81 hiệp hàn xì miệt mài, kết cấu bản lề của cửa cắt kéo đã hình thành, lắp vào vị trí để chạy thử xem sao. Có vẻ như các khớp nối khá ổn, lắp thêm ti thủy lực để hỗ trợ việc đóng mở. Hệ thống cửa cắt kéo cao cấp đã hoàn thiện. Sử dụng máy cắt tia để điêu khắc một tấm ốp trang trí cho bản lề. Bộ thiết bị này nhìn quá đỉnh phải không? Đã có bộ cửa cắt kéo cực ngầu. Tiếp theo cần thay bộ lốp béo của xe thể thao. Dùng máy ép thủy lực để tháo rời mâm xe, để độ lại bộ mâm rộng khớp với lốp béo. Công đoạn này cực kỳ thử thách tay nghề. Dùng máy tiện để cắt bỏ một phần vành mâm. Dùng lửa tam muội để nung nóng. Bạn có biết đây là thao tác gì không? Ghép hai phần mâm đã cắt lại với nhau. Tiến hành hàn cố định. Làm tương tự như vậy để tạo ra 4 chiếc mâm giống hệt nhau và khoan lỗ bắt van trên vành mâm. Tiếp theo, lắp lốp vào và bơm căng để chạy thử. Thôi xong rồi, lốp và giảm xóc bị cọ sát vào nhau. Vậy thì phải thay đổi toàn bộ kết cấu giảm xóc. Tháo rời toàn bộ hệ thống treo và đĩa phanh. Cắt bỏ phần thừa để bắt đầu độ lại. Ở đây, giảm xóc được lắp theo dạng nằm nghiêng để tránh ma sát giữa lốp và giảm xóc. Uốn một thanh thép hộp để gia cố vị trí cố định giảm xóc. Tiếp theo là công đoạn độ giảm xóc sau. Cũng áp dụng thiết kế đặt nghiêng như phía trước. Thiết kế lại một thanh giằng chéo để lắp vào cầu sau. Tác dụng chính của nó là để ổn định thân xe tốt hơn. Bước kế tiếp là tạo hình ngoại thất. Thu gom vài mảnh vỏ xe cũ để định hình lại một bộ body cực ngầu. Khớp nhau hoàn hảo, khả năng chế cháo này thực sự quá mạnh. Lắp đặt vị trí cho đèn pha, làm sao để nắp capo trông đầy đặn hơn.
Tạo một khuôn mẫu cơ bản, dùng keo bọt nở để lấp đầy. Đợi bọt nở đông cứng lại là có thể gọt giũa ra hình dáng mong muốn. Để cấu trúc thêm phần chắc chắn, cần kết hợp nhựa epoxy và sợi thủy tinh. Tiến hành phủ lên bề mặt. Đợi khi đông cứng sẽ tạo thành lớp vỏ nhựa sợi thủy tinh siêu bền. Làm tương tự để hoàn thiện hốc bánh xe và tinh chỉnh các đường nét trên thân xe. Nhờ vậy mà, toàn bộ phần đầu xe trông đầy đặn hơn hẳn. Lắp 2 giá đỡ ở phía đuôi, để gắn thêm một chiếc cánh gió cực ngầu. Tiếp đó là công đoạn bả matit và mài phẳng toàn bộ thân xe, và phun một lớp sơn lót. Hai đầu cánh gió gắn thêm ốp carbon, để tăng thêm vẻ đẳng cấp. Diện mạo của chiếc mini car cơ bản đã lộ diện. Bước tiếp theo là chế tác nội thất, làm khuôn giấy cho ghế lái trước, để ướm thử vị trí lắp đặt, sau đó đưa lên máy để điêu khắc nguyên khối. Dùng máy ép để chấn tạo hình. Dàn thiết bị gia công này đúng là quá phong phú. Hàn gia cố các vị trí khớp nối. Phay một rãnh bên cạnh ống thép, để làm viền trang trí cho ghế lái. Mọi công đoạn trông cực kỳ chuyên nghiệp phải không nào? Đưa lên máy khắc để tạo hình, cho phần đệm bọc da của ghế ngồi. Sử dụng keo dán chuyên dụng để dán lại. Đúng là tay nghề tinh xảo tạo nên siêu phẩm. Chiếc ghế lái này thực sự hoàn hảo. Kế đến là gia công bộ tháo lắp nhanh cho phần đế vô lăng, cụ thể được thiết kế như thế này. Đây chính là nguyên lý của vô lăng tháo rời. Đây là thiết kế lắp đặt cần phanh trước, bộ phận mấu chốt để thực hiện những pha drift cháy đường. Cắt tấm nhựa acrylic trong suốt để làm kính chắn gió phía trước và cả kính cửa sổ. Hoàn thành xong những việc đó, sẽ tới phần chế tạo quan trọng nhất. Seat chuẩn bị một khối động cơ 4 xi lanh 2.0T, tiến hành bảo dưỡng sơ bộ cho động cơ và nổ máy chạy thử. Nghe tiếng máy thôi đã thấy quá dữ rồi. Làm sao để truyền tải được công suất ra ngoài? Đã tới lúc thử thách kỹ thuật thực sự. Chuẩn bị các vật liệu cần thiết để chế tạo hệ thống truyền động xích. Đây là hộp số truyền động kết nối trực tiếp với cầu sau. Tiếp đó cần làm thêm ống lót và mặt bích để cố định đĩa xích và các linh kiện.
Tiếng gầm rú này nghe quá là phấn khích luôn. Cuối cùng là công đoạn phun sơn hoàn thiện. Thành phẩm cuối cùng trông sẽ như thế nào? Chúng ta sẽ cùng xem ngay sau đây. Sau khi dán đề can trang trí, và đây là kết quả cuối cùng. Trông vừa mini lại vừa đáng yêu quá phải không? Còn hiệu năng thì sao? Đưa ra đường chạy thử thôi. Màn cải tử hoàn sinh. Từ một chiếc xe điện cũ thành siêu xe, quá sức thành công phải không nào?